Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp làm cùng với Hana một món bánh dẻo bằng bột nếp thường. Bánh sau khi làm xong rất là mềm và dẻo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích thì xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để chuẩn bị phần nhân, Hana cho vào tô 2 quả trứng gà. Mình đánh cho trứng tan ra, sau đó thêm 40g đường cát. Đánh cho đường và trứng thật là hòa quyện. Thêm vào hỗn hợp trứng 100ml sữa không đường, 25g tinh bột mì hoặc là tinh bột bắp, 30g bột sư tử hoặc là sữa bột, 1/4 muỗng cà phê muối. Khuấy đều cho hỗn hợp này thật hòa quyện với nhau. Sau đó mình sẽ lượt qua rây cho thật là mịn. Cho son bột lên bếp. Thêm 30g bơ lạc không muối, 1 muỗng cà phê nước vani. Mình sẽ khuấy hỗn hợp này ở lửa nhỏ cho tới khi hỗn hợp sệt lại và không đóng đáy son thì mình tắt bếp. Sau khi tắt bếp, mình tiếp tục đảo nhân. Vừa đảo, mình vừa ép nhân xuống giúp cho nhân mịn màng hơn. Sau đó mình sẽ bọc kín nhân lại, cho vào tủ lạnh, giữ lạnh nhân cho tới khi mình làm. Để làm phần vỏ thì mình sẽ chuẩn bị 38g bột gạo, 38g bột nếp, 23g tinh bột mì, 20g đường cát và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ trộn đều cho hỗn hợp bột, đường, muối lại với nhau và thêm 20ml dầu ăn, 15g sữa đặc có đường, 175ml sữa không đường. Mình cũng sẽ khuấy đều hỗn hợp này và lọc qua rây cho hỗn hợp được mịn. Để tránh nước nhiễu vào mặt bột trong khi hấp, mình sẽ dùng giấy bạc che mặt bột lại. Mình sẽ hấp bột ở lửa vừa và lớn khoảng 20 phút thì bột chín. Sau 20 phút bột chín thì mình lấy bột ra, cho bột vào một cái tô lớn hơn. Dùng phới dẹp, mình vừa trộn, mình vừa ép bột giúp cho bột và dầu được hòa quyện với nhau. Cô bác, anh chị và các bạn mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi bột và dầu hòa quyện lại với nhau và mình không còn thấy dầu trên mặt bột nữa. Mình có thể dùng tay nhồi cũng được, nhưng mà bột rất là nóng nên mình cẩn thận. Khối bột sau khi nhồi xong vừa mềm vừa dẻo. Mình sẽ lấy ra bớt khoảng 24g để mình làm bột màu hồng. Một chút mình tạo hình.
Phần bột còn lại thì mình bọc kín và để cho thật nguội. Để tạo màu cho bột, Hana cho vào một giọt màu đỏ. Mình sẽ nhồi cho bột và màu thật là hòa quyện với nhau. Sau đó mình sẽ bọc khối bột lại, tránh cho bột bị khô. Để cho bột thật là nguội thì mình mới bắt đầu tạo hình. Sau khi bột nguội hoàn toàn thì mình bắt đầu đi tạo hình. Phần nhân Hana sẽ chia làm 12 phần bằng nhau. Với phần bột màu trắng, mình sẽ lấy ra 10g để một chút mình tạo hình. Phần còn lại, mình chia đều ra 12 phần. Mình sẽ bọc kín phần nhân và phần bột lại, giúp bột không bị khô. Phần bột màu đỏ mình cũng sẽ chia làm 12 phần, mỗi phần khoảng 2g và dùng tay vo tròn viên bột lại. Mười gam bột màu trắng lúc nãy mình lấy ra, mình dùng tay ngắt nhỏ và vo tròn viên lại, khoảng đầu ngón út của mình là được. Cho vào chảo 2 muỗng canh bột nếp. Mình sẽ rang bột này trên lửa nhỏ khoảng 5 phút. Và mình sử dụng bột này để làm bột áo. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu đi tạo hình bánh. Mình sẽ lấy gồm một phần bột, một phần nhân, một phần bột màu đỏ và một phần bột màu trắng nhỏ. Mình sẽ vo tròn bột thêm một lần nữa cho bột thật tròn, sau đó dùng tay ép dẹp lại. Để biết kích thước của bột có bao đủ khối nhân không thì mình sẽ đặt khối nhân vào giữa bột, khoảng cách từ nhân tới mép bột mình đặt vừa một ngón tay của mình lên là đạt. Dùng ngón tay ấn giữa bột giúp cho bột mỏng hơn và ép dẹp viên bột màu đỏ có kích thước từ 1,5 tới 2 cm đặt vào giữa viên bột. Cho khối nhân lên và túm tròn bột lại. Cô bác, anh chị và các bạn, mình sẽ dùng tay ấn viên nhân xuống, một tay vuốt viên bột lên, sau đó túm mép bột lại và vo tròn. Thêm một ít bột áo bên ngoài giúp cho khối bột được tròn trịa hơn. Mình sẽ tạo hình tay thỏ trước. Dùng một chiếc đũa cho vào bột, sau đó mình đẩy nhẹ nhàng từ dưới lên. Bột sẽ giúp cho đũa không bị dính vào bột và mình sẽ tạo hình sắc nét hơn. Để tạo hình mắt thỏ thì mình sẽ nhúng một cái que nhọn vào nước và sau đó mình sẽ đính những hạt mè lên.
Thoa một ít nước lên trên viên bột. Mình sẽ đính thêm một viên bột nhỏ lên để tạo thành đuôi thỏ. Vậy là mình đã có một chú thỏ rất là xinh xắn và ngộ nghĩnh. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.